bây giờ chúng ta cùng nhau đọc lại những cái màu sắc cho quen. Màu sắc, ngàn xích, ngàn xích. Màu sắc, hồng xích, hồng xích. Màu đỏ, lam xích, lam xích. Màu xanh dương, chỉ xích, chỉ xích. Màu tím, trắng xích, trắng xích. Màu cam, lục xích, lục xích. Màu xanh lá cây, bạc xích, bạc xích. Màu trắng, hắc xích, hắc xích. Màu đen, vàng xích, vàng xích. Màu vàng, phối xích, phối xích. Màu xám, phẩn hồng xích, phẩn hồng xích. Màu hồng, chỗ hồng xích, chỗ hồng xích. Màu đỏ huyết dụ, sẫm hồng xích, sẫm hồng xích. Màu đỏ đậm, chỉnh hồng xích, chỉnh hồng xích. Màu đỏ nhạt, phẩn lam xích, phẩn lam xích. Màu xanh phấn, sẫm lam xích, sẫm lam xích. Màu xanh đậm, sẫm lục xích, sẫm lục xích. Màu xanh lá đậm, chỉnh lục xích, chỉnh lục xích. Màu xanh lá nhạt, phẩn lục xích, phẩn lục xích. Màu xanh lá phấn, chocolate xích, chocolate xích. Màu sô cô la, phé xích, phé xích. Màu cà phê, bạc cấm xích, bạc cấm xích. Màu bạch kim, ngành xích, ngành xích. Màu bạc, dục xích, dục xích. Màu da người, thùng xích, thùng xích. Màu đồng, chỏi hồng, chỏi hồng. Bảy sắc cầu vồng, thín lam xích, thín lam xích. Màu xanh da trời, bình cỏ hồng xích, bình cỏ hồng xích. Màu đỏ táo, bình cỏ lục xích, bình cỏ lục xích. Màu xanh táo, lình muống vàng xích, lình muống vàng xích. Màu vàng chanh, hỏi làm xích, hỏi làm xích. Màu xanh nước biển, phẩn chỉ xích, phẩn chỉ xích. Màu tím hoa cà, màu tím phấn. Trúng xích, trúng xích. Màu nâu, lục xích, lục xích. Màu nâu, màu nâu hạt dẻ. Mậy xích, mậy xích. Màu kem, thù hồng xích, thù hồng xích. Màu hồng đào, lục chỉ xích, lục chỉ xích. Màu nâu, màu nâu hạt dẻ. Sẫm xích, sẫm xích. Màu đậm, chỉnh xích, chỉnh xích. Màu nhạt, xín xích, xín xích. Màu tươi, xín hồng xích, xín hồng xích. Màu đỏ tươi, khịt xích, khịt xích. Màu nâu, xín vàng xích, xín vàng xích. Màu vàng tươi, ngạp sĩ lục xích, ngạp sĩ lục xích. Màu xanh lá, chỏi xích, chỏi xích. Màu sắc, ngọ chúng gì, ní co làm xích, ngọ chúng gì, ní co làm xích. Tôi thích màu xanh này, ngọ chúng gì,
Cỏ co làm xích. Ngõ chúng gì? Cỏ co làm xích. Tôi thích màu xanh kia. Ní co làm xích len ti. Ní co làm xích len ti. Màu xanh này đẹp hơn chút. Cỏ co làm xích len ti. Cỏ co làm xích len ti. Màu xanh kia đẹp hơn chút. Ní co làm xích ừm làng. Ní co làm xích ừm làng. Màu xanh này không đẹp. Cỏ co làm xích ừm làng. Cỏ co làm xích ừm làng. Màu xanh kia không đẹp. Ní phủn trùng dậu mộ hồng xích. Ní phủn trùng dậu mộ hồng xích. Kiểu này còn màu đỏ không? Dậu A. Dậu A. Có. Dạ có. Ní phủn xám trùng dậu mộ hoàng xích. Ní phủn xám trùng dậu mộ hoàng xích. Kiểu áo này còn màu vàng không? Mẫu A. Mẫu A không có. Dạ không. Cỏ phủn trùng dậu mộ hắc xích. Cỏ phủn trùng dậu mộ hắc xích. Kiểu đó còn màu đen không? Mài sai. Mài sai. Bán hết. Cỏ phủn xó phả dậu mộ bạc xích. Cỏ phủn xó phả dậu mộ bạc xích. Kiểu ghế sofa đó có màu trắng không? Dậu A. Dậu A. Dạ có. Cỏ phủn tăng dậu mộ hắc xích. Cỏ phủn tăng dậu mộ hắc xích. Kiểu ghế đó có màu đen không? Dậu A. Dậu A. Dạ có. Chỉnh mành lị dậu mộ ngàn xích bách mài. Chỉnh mành lị dậu mộ ngàn xích bách mài. Xin hỏi anh có bán viết chì màu không? Dậu A. Dậu A. Dạ có. Có ạ. Chỉnh mành lị dậu mộ ngàn xích bách mài. Chỉnh mành lị dậu mộ ngàn xích bách mài. Xin hỏi chị có bán viết chì màu không? Mài sai. Mài sai. Bán hết. Ní co phài chỉ ke diệm pha sổi dậu mộ lịch chỉ xích. Ní co phài chỉ ke diệm pha sổi dậu mộ lịch chỉ xích. Nhãn hiệu của thuốc nhuộm tóc này có màu nâu hạt dẻ không? Dậu A. Dậu A. Dạ có. Có ạ. Mách dẻ ngàn xích. Mách dẻ ngàn xích. Màu gì? Ní tí hay mắt dẻ. Lý tí hay mắt dẻ. Đây là cái gì? Ní tí hay mắt dẻ ngàn xích. Ní tí hay mắt dẻ ngàn xích. Đây là màu gì? Ní tí hay hồng xích. Ní tí hay hồng xích. Đây là màu đỏ. Ní tí hay chỉ xích. Ní tí hay chỉ xích. Đây là màu tím. Lị chúng gì mắt dẻ ngàn xích. Lị chúng gì mắt dẻ ngàn xích. Bạn thích màu gì? Ngọ chúng gì bạc xích. Ngọ chúng gì bạc xích. Tôi thích màu trắng. Lị tì chúng gì mắt dẻ ngàn xích. Lị tì chúng gì mắt dẻ ngàn xích. Các bạn thích màu gì? Ngọ tì chúng gì bạc xích. Ngọ tì chúng gì bạc xích. Chúng tôi thích màu trắng. Lị chúng gì mắt dẻ ngàn xích. Lị chúng gì mắt dẻ ngàn xích. Bạn không thích màu gì? Ngọ chúng gì phản hồng xích. Ngọ chúng gì phản hồng xích. Tôi không thích màu hồng.
Trói hồng hổ lan, trói hồng hổ lan, bãi sắc cầu vòng rất đẹp. Hỡi duyên, cầu nguyện. Chỉnh nhất trời hỡi duyên, chỉnh nhất trời hỡi duyên, mời cùng cầu nguyện. Chỉnh hỡi duyên, hằng hoàn hội tu. Chỉnh hỡi duyên, hằng hoàn hội tu, mời cầu nguyện, may mắn sẽ đến. Rồi, thì các bạn nhớ luyện đọc. Đọc một từ từ 5 cho tới 10 lần, đọc tới đọc lui, đọc xuôi, đọc ngược. Thì các bạn dần dần sẽ quen và tự động sẽ nói giỏi. Chào tạm biệt các bạn, Choi Kim.